Bạn nói nó ngọt nên tôi sẽ thêm gia vị. Bạn nói chân gà da hổ ít thịt nên tôi sẽ làm cho bạn món cánh gà rán da hổ này. Bạn còn muốn gì nữa? Quá đắt. Em không biết nữa thầy ạ, cả hai đều là cánh gà rán. Công thức có nhắc đến phô mai mozzarella Ấn Độ, còn món này thì sao? Chúng được chiên rất ngon, hoàn toàn không có vị ngọt, đó là lý do tại sao bạn phải chiên từng con trước rồi mới om. Nước sốt hầm có hương vị đặc biệt thơm ngon. Nó tan chảy ngay khi cắn một miếng, càng ăn càng cay và càng nhai càng thơm. Những ai ăn cay được thì bạn nhất định phải thử hương vị cay nồng này, món ăn này cực kỳ hấp dẫn.